Sự trưởng thành của một người con trai thường bắt đầu khi họ đánh mất đi người mà anh ấy yêu nhất. Và tiếp theo đó là chuỗi ngày họ phải cố gắng rất nhiều, chống chọi với quá khứ, áp lực với tương lai. Cô đơn có, bế tắc có, nhưng chẳng có cách nào khác, bắt buộc họ phải vượt qua. Dù sao, tôi cũng mong bạn luôn mạnh mẽ để đối mặt với mọi thứ. Và nếu bạn có mất đi một ai đó nhưng tìm lại được chính mình, thì bạn vẫn là người chiến thắng. Nhưng anh đau khi em giữ cánh tay, rồi quay lưng đi khi anh cố níu. Tìm hình dáng ấy trong đêm mù tối, tìm tiếng nói ấy sau những màn mưa. Ai xua tan đi giây phút có em quá rồi.